mẹ thương mẹ giáo con tất cả. Mẹ chửi nó không mà tại sao con không nghĩ? Trong căn phòng nhỏ của một nhà nghỉ, khoảnh khắc người mẹ cùng con trai đứng lặng đi khi tận mắt chứng kiến sự thật đã khép lại mọi hy vọng mà bà từng cố níu giữ bấy lâu nay. Không có tiếng quát tháo, không có những lời nặng nề, chỉ có giọng nói run rẩy vang lên giữa nước mắt rằng mẹ và chồng đã tha thứ cho con không biết bao nhiêu lần, chỉ mong giữ lại mái ấm này, vậy mà con vẫn chọn quay lưng. Đó không phải là lời trách móc, càng không phải mắng nhiếc, mà là nỗi đau bị dồn nén quá lâu của một người phụ nữ cả đời đặt gia đình lên trên tất cả. Người mẹ ấy thực ra không hề mù mờ trước những thay đổi của con dâu, bà đã sớm nhận ra sự khác lạ trong ánh mắt, trong thái độ né tránh, đã nghe những lời bàn tán ngoài kia, đã cảm nhận được khoảng cách lạnh dần ngay trong chính ngôi nhà của mình. Nhưng bà chọn im lặng, tự an ủi rằng chỉ cần các cháu còn đủ đầy cha mẹ, chỉ cần gia đình chưa tan nát, thì người lớn chịu thiệt thòi thêm một chút cũng không sao. Với bà, hai chữ gia đình lớn hơn mọi nỗi tủi thân. Bà tin rằng sự bao dung và nhẫn nhịn rồi sẽ khiến người sai tỉnh ngộ, rằng nếu còn được che chở và cho cơ hội, con dâu sẽ quay lại làm tròn bổn phận của một người vợ, người mẹ. Mày em bữa giờ mấy lần rồi, bữa chứ Văn Thiết một lần nữa, lần này là lần thứ hai thứ ba rồi. Không biết lộn. Để có gì nói thì vô uống nước. Mẹ gọi trong này rồi con ơi, gọi. Mẹ nói lâu rồi nghĩ là mẹ nói đừng có chửi dùng sao chửi hạnh phúc gia đình mẹ chửi không mẹ nói gì với con mẹ thương mẹ giáo con tất cả. Mẹ chửi nó không mà tại sao con không nghĩ? Bây giờ mẹ nói là con cũng không quan tâm tới con về cũng không nhà cửa thì mẹ cũng không nói thôi kệ mẹ lo hết. Còn gì để nói nữa không? Mà là sao chị? Mẹ không nghĩ mà con như vậy đúng á Thí à? Thế nhưng điều đau đớn nhất là sự nhường nhịn ấy không hề kéo người ta trở về, mà dường như lại khiến sự phản bội trở nên lạnh lùng và dứt khoát hơn. Khi mọi chuyện vỡ lở, trước mặt gia đình, người phụ nữ ấy bình thản thu xếp đồ đạc, gương mặt không bối rối, không hối lỗi, mặc cho bầu không khí xung quanh nặng nề đến nghẹt thở. Chính sự im lặng vô cảm đó mới là nhát dao cứa sâu nhất vào lòng người mẹ già. Bà bật khóc không phải vì bản thân bị tổn thương, mà vì thương con trai phải đối diện cú sốc quá lớn. Thương những đứa cháu còn quá nhỏ để hiểu vì sao gia đình mình không còn trọn vẹn, thương cho cả quãng đời bà đã dốc sức vuông vén một mái nhà nay đứng trước nguy cơ đổ vỡ. Trong tiếng nấc nghẹn, bà không nguyền rủa, không lớn tiếng, chỉ lặp lại câu hỏi khiến ai nghe cũng quặn lòng rằng vì sao con lại không nghĩ đến gia đình. Giây phút ấy, người ta nhìn thấy rõ hai hình ảnh đối lập đau xót, một bên là người mẹ già cả đời hy sinh, sẵn sàng chịu đựng mọi thiệt thòi để giữ lấy bình yên cho con cháu, một bên là người phụ nữ đã buông bỏ vai trò làm vợ, làm mẹ, rời khỏi gia đình trong sự thản nhiên lạnh lẽo, không một lời xin lỗi, chỉ để lại khoảng lặng nặng nề và ánh mắt tuyệt vọng của người ở lại. Người mẹ hiểu rằng có những vết rạn khi đã xuất hiện thì không thể hàn gắn, có những con người khi đã quay lưng thì dù nước mắt rơi bao nhiêu cũng không thể níu kéo. Câu chuyện khép lại trong sự bỏ ngỏ, không ai biết mái nhà ấy rồi sẽ đi về đâu, những đứa trẻ sẽ lớn lên với ký ức như thế nào, và người mẹ già kia còn đủ sức chịu đựng thêm bao nhiêu nỗi đau nữa. Chỉ biết rằng sau một lần phản bội, thứ vỡ nát không chỉ là hôn nhân của hai người, mà là cả một gia đình. Và đôi khi người chịu tổn thương sâu nhất lại chính là người đã lặng lẽ hy sinh cả đời chỉ để giữ lấy hai chữ gia đình.